Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Today we have a special opportunity to talk to HaiTrieu from TALKandMEND. And this is our last part of it, and we want to emphasize the importance of empowering our community and making sure that we share available resources that are able to help our teens and also our parents and our trainers. HaiTrieu, thank you so much for being on our show today and talking so candidly about mental health and destigmatizing all the words that we're talking about, you know, suicide, tự tử, and all of these words that a lot of people are afraid to talk about. And I just want, you know, for you to share some of the upcoming events that TALKandMEND is doing and other resources that are available to parents and us as providers. So first of all, if you would like, especially young adults, we are currently doing a live session really at every Sunday, 7 p.m. Pacific Standard Time. So with a therapist, right? She's actually from your area in the Orange County. So we go live every Sunday, 7 p.m. Pacific time. And it's dealing with different topics that youth are dealing with. Last week was pressure to be perfect. This week is parents' pressure. So we do it short, 30 minutes, because we don't have that much time, right? The youth are all studying on a Sunday night. And then secondly, I like to leave the show empowering everyone to take this into their own hands. I took a class called Mental Health First Aid Training, because remember, I'm a sociologist. I'm an educator, right? I have no rights really to talk about all this. My only skill is that I'm a bridge maker. I like to bring different people together and be a change maker. But I took a mental health first aid training recently. It's a 6 hours class on Zoom. I'm going to be a trainer, but every single parent, leader, coach, teacher, police officer, fire officer, all your pathologists, Julie, can benefit from this mental health first aid training. I really encourage that for our community to receive this training, because that you can see the signs when our youth are struggling, right? There are signs. And it empowers you to do something about it, because you know we can talk about all this, but we feel helpless, right? So HaiTrieu khuyến khích đó là mọi người, nhất là mấy trưởng, mấy thầy giáo, những leader trong cộng đồng Việt Nam mình lấy cái mental first aid training này, để nó là 6 tiếng thôi nhưng mà nó có thể cứu nhiều em trẻ. 6 tiếng nhưng mà mình có thể học được nhiều thứ lắm. So HaiTrieu sẽ thành là một người trainer về cái skill này, nhưng mà trong Cali á cũng có rất là nhiều trainers out there để có thể giúp cộng đồng ở Cali, ở Orange County specifically how to spot the signs and just be empowered to ask, are you okay, right? So that's my second take from this chị HaiTrieu nói là chủ nhật lúc 7 giờ tối có một cái chương trình live stream cho mấy trẻ em, nói thêm về cái chương trình đó đi. Dạ vâng, mỗi Chủ nhật right now á, 7 giờ chiều bên Cali đó là có một bác sĩ therapist nói chuyện với mấy em trẻ trong đại học hay là high school về những cái topic như là phải học làm sao để làm cho bố mẹ hạnh phúc, hay là phải làm sao để cho cái này nọ. Nhưng mà những cái này nó để cho mấy em nói chuyện ra, với học thêm skill để mà mấy em đỡ bị bệnh đầu óc. Dạ, so cái đó là nếu mà phụ huynh có mấy em trẻ đó, cái này là trên Instagram 7 giờ chiều Chủ nhật ở bên Cali đó, cái này là live, so không có phải sign up gì đó Julie ơi, chỉ là mấy em biết mà Instagram live 7 giờ chiều. Dạ. Ok, cảm ơn chị HaiTrieu. Alright. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay chị Nguyễn Thị HaiTrieu nói về cái chương trình rất là đặc biệt, 2 cái chương trình. Một cái chương trình nhất là mỗi chủ nhật 7 giờ tối Pacific Standard Time trên Instagram đã có một cái chương trình để cho giúp mà trẻ em được tham dự.
And then thêm nữa, chị HaiTrieu nhắc nhở quý vị, chừng nào quý vị làm trong một cái người phụ huynh mình làm trong nghề, mình phải nên đi nó kêu bằng một cái training. Cái training đó một lần nữa là mentalhealthfirstaid.org. Nếu quý vị muốn hiểu về sức khỏe tâm thần, làm sao mình giúp cho cộng đồng của mình, với nhất cho trẻ em trong cộng đồng của mình, đó là nên học cái đó. Nhưng chị HaiTrieu, Julie có một cái hỏi là OC Autism Foundation. And trong OC Autism Foundation là mấy rất trẻ em bị triệu chứng là tự kỷ, mà Julie biết là nhiều gia đình mà có em bị tự kỷ, nó có là một cái gì nó kêu là comorbidity. That means chừng nào em có tự kỷ trong gia đình thì có thể có nhiều người cũng bị mặc cảm, có bị anxiety, có bị depression, có bị ADHD, đủ thứ hết. Thì Julie biết là rất nhiều phụ huynh mà trong nhóm của Julie cũng cần mấy cái training đây. Thì Julie cũng cảm ơn chị HaiTrieu đã cho chia sẻ cái chương trình hôm nay. Julie sau phần bữa nay Julie sẽ liên lạc cái organization đó, tìm cái training. So nếu quý vị muốn thì Julie sẽ để thông tin thêm trong OC Autism Foundation cho tiếp tục giúp cho quý vị. Chị HaiTrieu, thank you so much for being a part of this show. You've been so helpful. I know we still have a few more minutes, but I want to just kind of give you the floor, the opportunity to talk about and to remind our community the importance, well, first of all, what mental health is, and the importance of why we need to do suicide prevention, because sometimes the signs and symptoms are not very obvious. So, for me, I was passionate to start TALKandMEND, not just because of mental health, but I saw the difference from our research when we started this grant, that why is Vietnamese more depressed than Chinese? Oh, really? Why are our youth more depressed than Chinese? That's really what got me started on this, Julie. Okay. It's like, why? So I'm learning as I go along, but I'm learning about intergenerational trauma, the stuff that we picked up from our parents. Right? I'm passionate about the kids. And when I saw those statistics with my own eyes, it's what we did for our grant. Was we did a pre-evaluation of our youth in the Houston area. And when I saw that, I was just like, why? We're all Asian, we're all pushing them hard to do school, we're all messing them up, but why are they a little bit more depressed? We inherited more than we think. The Vietnam War might be over physically, but it's not over in their heads, right? For our parents, it's still there, it's here. Like, I was a boat refugee. Some of the stuff I do is because I had to flee Vietnam. So our kids are inheriting the Vietnam trauma. And that's, to me, is what needs to be said as well, right? So that's my passion, is just getting the word out there. I didn't want to bring it up too much because I really want to talk about suicide prevention. But my second thing is our community have deep scars. Deep scars. I want to uncover that and talk about it, because or else we're just going to continue this trauma and pass it on to our kids. I already am learning. I'm passing on some of my trauma to my children by the way I behave, right? Can you explain that again in Vietnamese for our audience? Yes. Lúc mà HaiTrieu bắt đầu được cái grant này 2019 á, đại học của HaiTrieu, bà chair của HaiTrieu bắt làm một cái study. HaiTrieu mới thấy là mới hỏi tại sao những em trẻ trong Houston từ 15 tới 24 tuổi bị cái bệnh buồn, depression nhiều hơn mấy em Trung Quốc. HaiTrieu không biết tại sao. HaiTrieu mới bắt đầu tìm hiểu thêm. HaiTrieu mới biết là intergenerational trauma là những cái Julie có thể dịch trauma cho HaiTrieu không? Julie? Well, no, but you could go ahead and kind of talk about that. But, you know, HaiTrieu, thank you so much for, you know, talking about and just mentioning that too, because, you know, intergenerational trauma is something that is relatively new conversation in the Vietnamese community. And I thank you for introducing that, but definitely we'll have more opportunities to talk to the community more about all the things that we can do to come together. Cảm ơn chị HaiTrieu đã hôm nay nói chuyện với Julie để nói chuyện về cái sức khỏe tâm thần của mỗi trẻ em, là quan trọng làm sao mỗi phụ huynh cũng có rất nhiều khả năng để cho giúp em. Mà thêm nữa đó là cũng nhắc nhở quý vị đó là sức khỏe tâm thần á, là không phải là bị mặc cảm hay bị khó khăn hôm nay thôi, mà tại cái khó khăn của bố mẹ của mình, khó khăn của mỗi người mà đi vượt biên cũng
ảnh hưởng cái sức khỏe tâm thần của mình với con của mình trong năm đây. Thì mình Julie với chị HaiTrieu với rất nhiều bạn trong cộng đồng Việt Nam của mình cũng muốn có nhiều cái cơ hội gặp nhau để cho bằng sao để cho mình giúp được cộng đồng của mình, làm sao mình giữ cái sức khỏe tâm thần của người Việt Nam của mình. Julie hân hạnh cảm ơn quý vị đã tiếp tục ủng hộ chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Cũng cảm ơn chị HaiTrieu một lần nữa để cho lên đài hôm nay. Julie hy vọng quý vị khán giả nhớ giữ sức khỏe tâm thần, làm sao mình phải tiếp tục theo dõi cho con của mình để cho mình làm nó chỉ bằng cái suicide prevention. Julie chúc quý vị rất nhiều sức khỏe và hạnh phúc. Cảm ơn quý vị. Cảm ơn Julie.